Xin chào các bạn. Nhiều người lầm tưởng rằng, vào thế kỷ 19, trận đánh mở đầu tại bán đảo Sơn Trà ở Đà Nẵng của người Pháp khi xâm chiếm Đại Nam là cuộc đụng độ đầu tiên giữa người Việt và Tây phương. Thế nhưng thực tế là hơn 200 năm trước đó, vào thế kỷ 17, người Tây phương đã có cuộc đụng độ khốc liệt đầu tiên với người Việt, cả trên bộ lẫn trên biển. Từ thế kỷ 16, người Tây phương với vũ khí hiện đại đã dòm ngó và thôn tính các vùng đất ở phương Đông. Năm 1563, người Bồ Đào Nha xâm nhập Macau. Năm 1568, người Tây Ban Nha chiếm Philippines, người Hà Lan chiếm đảo Java. Vào thế kỷ 17, chúa Nguyễn Phúc Nguyên đã mở thương cảng sầm uất nổi tiếng thế giới lúc đó ở Hội An. Rất nhiều thương gia phương Tây đến buôn bán tại đây. Đầu tiên là người Bồ Đào Nha với nhiều chuyến tàu mua bán. Đặc biệt, một người Bồ Đào Nha là Jean de la Croix đã giúp chúa Nguyễn Phúc Nguyên mở lò đúc Đại Bắc, giúp trang bị quân đội Đàng trong thêm hùng mạnh, không chỉ đánh bại cuộc xâm lăng của chúa Trịnh từ Đàng ngoài, mà còn giúp đánh bại quân Xiêm La, tức Thái Lan ngày nay, mở đường cho cuộc di dân vào Nam của người Việt. Người Hà Lan cũng muốn nhanh chóng có chân ở Đại Việt. Mùa xuân năm 1637, họ được chúa Nguyễn ở Đàng trong cho mở hiệu buôn ở Hội An. Trong khi đó, tại Đàng ngoài họ được chúa Trịnh cho mở hiệu buôn ở phố Hiến thuộc Hưng Yên. Việc cạnh tranh giữa các thương nhân Bồ Đào Nha và Hà Lan khiến họ quay sang dựa vào mối quan hệ với chính quyền bản địa nhằm chiếm lợi thế trong kinh doanh. Người Bồ Đào Nha có quan hệ tốt với chúa Nguyễn ở Đàng trong nên tìm cách nhờ cậy chúa Nguyễn. Trong khi đó, các thương nhân Hà Lan thì tìm cách gây ảnh hưởng đến chúa Trịnh ở Đàng ngoài với lời hứa giúp đỡ về vũ khí. Nửa đầu thế kỷ 17, hai chúa Trịnh Nguyễn liên tục chạy đua vũ trang, thi nhau tăng cường sức mạnh cho thủy quân. Chúa Trịnh bố trí khoảng 70 tàu chiến tại cửa sông Cả. Đối trọng lại, chúa Nguyễn triển khai cả trăm tàu chiến ở cửa sông Nhật Lệ. Chúa Trịnh đã 3 lần đem đại quân tiến đánh Đàng trong nhưng đều thất bại. Nhận thấy Đàng trong được người Bồ Đào Nha giúp đúc Đại Bắc, uy lực rất mạnh, nên chúa Trịnh cũng tìm cách có được vũ khí phương Tây từ người Hà Lan. Một số tài liệu cho biết, chúa Trịnh Tráng vì mưu lợi cho mình mà sẵn sàng nhượng cả đất đai cho người Hà Lan. Nhà sử học Litana đã tìm được bức thư chúa Trịnh Tráng gửi cho toàn quyền công ty Đông Ấn Hà Lan vào năm 1637 như sau: đề nghị các ông trang bị cho chúng tôi 2 hoặc 3 chiếc tàu, 200 lính thiện xạ. Thêm vào đó, xin gửi cho chúng tôi 50 chiến thuyền cùng với số lính tuyển chọn và những khẩu súng có sức mạnh. Chúng tôi sẽ gửi một số lính tin cậy đến hướng dẫn các chiến thuyền của các ông tới Quảng Nam. Liên quân của chúng ta sẽ tấn công Thuận Hóa. Sau khi chiến thắng chúng tôi sẽ ban tặng cho binh lính các ông 20.000 tới 30.000 lạng bạc. Về phần các ông, chúng tôi sẽ trao xứ Quảng Nam cho các ông cai trị. Các ông có thể chọn một số lính để xây dựng và canh gác thành trì. Chúng tôi sẽ truyền lệnh cho người dân ở đó làm lao dịch cho các ông. Các ông có thể thu hoạch các sản phẩm trong vùng và gửi một phần cho triều đình chúng tôi. Như thế cả hai đều được hưởng lợi. Công ty Đông Ấn Hà Lan là công ty đa quốc gia đầu tiên trên thế giới, là mẫu công ty đầy quyền lực, sở hữu gần như toàn bộ quyền lực của chính phủ như phát động chiến tranh, thay mặt trong các đàm phán hiệp ước, thành lập thuộc địa, vân vân. Mùa hè năm 1641, toàn quyền công ty Đông Ấn Hà Lan cho chúa Trịnh Tráng biết rằng họ đã sẵn sàng đưa tàu chiến đến để giúp chúa Trịnh đánh Đàng trong. Rất có thể nhà Nguyễn đã biết được điều này nên năm 1641, chúa Nguyễn Phúc Lan hạ lệnh bắt giam các thủy thủ trên 2 tàu Hà Lan bị nạn ngoài biển. Bên cạnh đó, tại Hội An thuộc Đàng trong, một chủ cửa hiệu Hà Lan bị mất đồ, đã nghi ngờ và đánh chết một người Việt làm công ăn lương. Tin tức loan ra khiến nhiều người phẫn nộ, dân cùng quan phủ bắt giữ người Hà Lan và đốt cháy mọi thứ trong cửa hiệu. Theo cuốn sách Xứ Đàng trong và lịch sử kinh tế xã hội Việt Nam thế kỷ 17-18 của tác giả Litana có ghi chép lại rằng, đầu năm 1642, công ty Đông Ấn Hà Lan lợi dụng các thuyền chiến hiện đại đã đến vùng biển phía Nam bắt 120 người Đàng trong ở Đà Nẵng, bao vây từ Vịnh Quy Nhơn trở ra, đốt hàng trăm ngôi nhà cùng các kho thóc gạo, bắt 49 cư dân ven biển nhằm yêu cầu chúa Nguyễn phải thả người. Sau đó công ty Đông Ấn Hà Lan đàm phán cùng chúa Nguyễn nhằm trao đổi người. Trong khi phía Hà Lan đã trả hết người thì phía chúa Nguyễn chưa chịu trao trả. Lý do là vì chúa Nguyễn biết tin việc chúa Trịnh cử đại diện của họ đến gặp công ty Đông Ấn Hà Lan bàn việc đánh Đàng trong. Nhà Nguyễn yêu cầu bên Hà Lan phải giao thêm cả người đại diện của chúa Trịnh nữa để Đàng trong giam giữ thì mới chịu thả người Hà Lan. Thế nhưng sau đó chúa Nguyễn Phúc Lan trực tiếp xem xét sự việc, phân tích thiệt hơn và đã hạ lệnh thả hết số người Hà Lan. Tuy nhiên phía công ty Đông Ấn của Hà Lan không hề biết việc thả người. Phải một năm sau đó, tức là đến năm 1643, họ mới biết được việc này. Chính vì không biết chúa Nguyễn đã thả người nên từ giữa năm cho đến cuối năm 1642,
5 tàu chiến hiện đại Hà Lan với khoảng 200 thủy thủ và quân sĩ dưới sự chỉ huy của Van Lithveldt thẳng tiến đến Đà Nẵng. Hạm đội công ty Đông Ấn Hà Lan được trang bị rất nhiều trọng pháo đặt thành hàng bên hông tàu. Quân Hà Lan dự định tấn công quân đồn trú Đàng Trong, bắt thêm người nhằm gây áp lực để chúa Nguyễn thả người Hà Lan đang bị bắt giữ. Tuy nhiên cư dân đã phát hiện sớm và báo cho quan viên địa phương. Khi thuyền Hà Lan cập bến đổ bộ lên bờ thì bị quân đội chúa Nguyễn tấn công bất ngờ. Cuộc chiến diễn ra cả trên biển lẫn trên bộ. Van Lithveldt cùng nhiều binh sĩ tử trận. Nó được xem là cuộc đụng độ trên bộ đầu tiên giữa Đại Việt và quân Tây Phương. Kết quả quân Hà Lan bị thất bại thảm hại. Thế nhưng đó mới chỉ là trên bộ. Ngay sau đó, cuộc hải chiến lịch sử đầu tiên giữa Đại Việt và Tây Phương thực sự mới bắt đầu. Sau sự việc quân đội của tướng Van Lithveldt thất bại trên bộ, Hà Lan quyết định hợp quân với chúa Trịnh để đánh chúa Nguyễn. Năm 1643, đội tàu chiến của Hà Lan đến Đàng Ngoài hội quân với chúa Trịnh, chia làm hai nhóm. Nhóm tàu chiến Hà Lan thứ nhất đã đến trước hợp cùng 10 vạn quân của chúa Trịnh Tráng chuẩn bị đánh Đàng Trong. Nhóm thứ hai gồm 3 tàu chiến lớn vào hàng khủng của Hà Lan dưới sự chỉ huy của Pieter Beck khởi hành sau. Thuyền của Hà Lan trên đường gặp bão, thay vì phải đến Đàng Ngoài thì lại bị gió bão đánh giạt về hướng cảng Eco, tức Thuận An, Phú Vang, Thừa Thiên Huế ngày nay. Theo các sách sử ghi chép lại thì lúc này chúa Nguyễn Phúc Lan cũng nhận được tin chiến thuyền Hà Lan ra Đàng Ngoài, nhưng chưa dám quyết định có nên chặn đánh bằng đường biển hay không vì các tàu chiến của Tây Phương được trang bị rất hiện đại. Các quan không ai dám lên tiếng vì e ngại sức mạnh của các tàu Tây Phương. Chúa Nguyễn tìm hỏi một người Hà Lan đang giúp việc cho mình. Người này trả lời rằng, tàu Hà Lan chỉ sợ mãnh lực và quân đội của trời thôi. Nghe thấy vậy, Thế tử Nguyễn Phúc Tần quyết định dẫn quân đi đánh. Sách Đại Nam Thực Lục ghi chép như sau: bấy giờ, giặc Ô Lan, tức là Hà Lan, đậu thuyền ngoài biển cướp bóc lái buôn. Quân tuần biển báo tin, chúa liền bàn kế đánh dẹp. Thế tử Nguyễn Phúc Tần tức thì mật báo với trưởng cơ Tôn Thất Trung, con thứ tư của Hy Tông, đưa thủy quân ra đánh. Tôn Thất Trung lấy cớ chưa bẩm mệnh, ngần ngại chưa quyết. Thế tử quyết định tự đốc chiến thuyền của mình tiến thẳng ra biển. Tôn Thất Trung bất đắc dĩ cũng đốc binh thuyền đi theo. Đến được cửa biển thì thuyền của Thế tử đã ra ngoài khơi xa. Tôn Thất Trung lấy cờ vẫy lại, nhưng Thế tử không quay lại mà vẫn tiếp tục tiến quân. Tôn Thất Trung bèn giục binh thuyền tiến đánh theo. Các chiến thuyền nhà Nguyễn số lượng đông đảo lướt nhanh như bay. Quân Hà Lan trông thấy thất kinh hoảng sợ. Trên chiến trường vào lúc đó, cách sông Danh 5 dặm về phía nam, quân Hà Lan rất bất ngờ khi thấy khoảng 50 thuyền chiến Đàng Trong tiến ra. Thế nhưng quân Hà Lan cũng không lo lắng quá vì tàu chiến của họ rất mạnh và hiện đại, được trang bị trọng pháo, đã từng chinh phục được Batavia, khu vực Jakarta ngày nay, và vùng quần đảo Indonesia. Thế tử Nguyễn Phúc Tần lệnh cho các thuyền chiến bao vây tấn công 3 tàu chiến thuộc nhóm tàu thứ hai của thủy quân Hà Lan. Các tàu Hà Lan trút hỏa lực tối đa. Một số tàu nhà Nguyễn bị trúng đạn, nhưng hàng loạt tàu khác vẫn tiến lại áp sát tàu chiến Hà Lan. Nhờ nhỏ nhẹ nên tàu chúa Nguyễn tiến rất nhanh. Thấy tình thế nguy ngập, một tàu Hà Lan tìm cách tháo chạy, một tàu khác lúng túng va vào đá khiến cả tàu và người chìm xuống biển. Tàu thứ ba là tàu lớn nhất của Hà Lan, nó không chạy kịp và ở lại chống cự quyết liệt. Sau một hồi giao tranh, quân chúa Nguyễn áp sát tràn được vào tàu. Quá tuyệt vọng, thuyền trưởng Pieter Beck cho nổ kho thuốc súng trên tàu, tử trận cùng quân sĩ. 7 thủy thủ khác nhảy xuống biển cố bơi thoát thân, nhưng đều bị bắt. Về cơ bản, nhiều nhà nghiên cứu cho rằng đây chính là cuộc hải chiến đầu tiên giữa thủy binh Đại Việt với phương Tây. Tài liệu của tiến sĩ Litana viết rằng, những người Hà Lan sống sót đã chỉ trích nặng nề viên chỉ huy của họ là đã không lường trước được cuộc tấn công của kẻ địch. Trong cả hai trận chiến, 1642 và 1643, các cuộc tấn công bất ngờ của họ Nguyễn đã đặt người Hà Lan vào thế thủ ngay từ giây phút đầu. Nhà Nguyễn tuy có lo sợ nhưng đã chuẩn bị lực lượng quân số áp đảo để tham chiến, vì họ đã nhận được báo cáo từ một tổ đội đặc biệt gọi là tuần hải, cùng các trạm gác dọc bờ biển. Thời điểm đó, việc tàu chiến hiện đại phương Tây bị một nước phương Đông đánh bại được xem là một bất ngờ khiến rất nhiều nhà sử học phương Tây cảm thấy ấn tượng và đi sâu vào nghiên cứu. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.